nằm ở vị trí cao hơn mái ngói của chùa Côn Sơn, nhưng mà mùa nào thì giếng ngọc cũng đầy nước. Và người xưa thì quan niệm rằng giếng ngọc là huyết mạch của núi Côn Sơn, và đây chính là mắt của Kỳ Lân. Đây không chỉ là nguồn nước quý của di tích mà còn là điểm tham quan mang rất là nhiều giá trị về tâm linh. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh du lịch khám phá. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đến thăm khám phá ngôi chùa Côn Sơn. Đây là một địa danh gắn bó với tên tuổi và sự nghiệp của rất nhiều danh nhân đất Việt như Trần Nguyên Đán, Huyền Quang và đặc biệt là người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi. Trước sân tiền đường của ngôi chùa là có những cây cổ thụ. Nó đã làm tăng vẻ đẹp và sự tôn nghiêm của chùa. Trong quần thể của chùa có những cây thông lâu năm, đặc biệt là đây như các bạn đã thấy là có 2 hàng thông cổ thụ và nó tạo thành con đường thông. Xin giới thiệu là chùa Côn Sơn là tục gọi là chùa Hun, tọa lạc dưới chân Côn Sơn, có tên chữ là Thiên Phúc Tự, nghĩa là chùa được trời ban cho phúc lành. Chùa Côn Sơn thì thuộc phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, Việt Nam. Chùa đã được Bộ trưởng Bộ Văn hóa Việt Nam Dân chủ Cộng hòa là xếp di tích quốc gia ngay trong đợt 1 năm 1962. Và đây là di tích quan trọng thuộc khu di tích Côn Sơn Kiếp Bạc, được công nhận là khu di tích quốc gia đặc biệt năm 2012. Hiện nay lễ hội của chùa Côn Sơn thì được kết hợp với lễ hội đền Kiếp Bạc và thành lễ hội Côn Sơn Kiếp Bạc mùa xuân và mùa thu, và thường được tổ chức từ ngày mùng 10, ngày 23 tháng Giêng và mùng 10 đến 20 tháng 8 âm lịch. Sự kiện của khu chùa Côn Sơn này, đây là Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bia Côn Sơn. Nơi này là Chủ tịch Quốc hội Trường Chinh, Thủ tướng Phạm Văn Đồng, Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Phó Chủ tịch Lê Hữu Thọ này, Bí thư Đỗ Mười, Thủ tướng Võ Văn Kiệt này, hầu như tất cả các nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước đã từng ghé thăm ngôi chùa này. Đây. Khu vực này là khu vực sắp lễ. Xem có cái gì đặc biệt à? Đây là bia Côn Sơn, Tư Phúc Tư Bị. Bia Côn Sơn Tư Phúc Tư Bị dựng năm Hoàng Định thứ 8. Chùa Côn Sơn này có từ thời Trần, là nơi trụ trì của Đệ Tam Tổ Thiền Phật giáo Trúc Lâm Huyền Quang Tôn giả. Đấy, ngày 15 tháng 2 năm 65, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã về thăm Côn Sơn. Người đã đọc tấm bia này và hình Bác Hồ đọc đã có ở chùa Côn Sơn, trở thành biểu tượng văn hóa của thời đại. Năm 2017, bia Côn Sơn Phúc Tự Bi được chính phủ công nhận là bảo vật quốc gia. Đấy, mình lốt lại một số cái quan trọng. Để sang bên kia xem có cái gì hơn ạ. Ngoài này còn có tấm bia. Đây là bia Phụng Lệnh Dụ, cung cấp tam bảo, tạo lệ bi ký. Mặt một là Phụng Lệnh Dụ, cung cấp tam bảo, lệ bi ký. Đại Nguyên Soái Tổng Quốc Chính, Thanh Vương Lệnh Dụ. Đấy, mình đọc cái chính.
mặt hai là ghi tên những người đi đầu hưng công khởi dựng lại các thượng điện, gác chuông cửu phẩm, liên hoa, thương hiền, tiền đường, hậu đường. Bia này là ghi tên những người phục dựng lại ngôi chùa này. Bên phải còn một cái còn một cái bia nữa, xem này là bia gì nào. Bia Thanh Hư Động năm 1369, Đại Tư Đồ Trần Nguyên Đán về dựng nhà trên núi Côn Sơn làm nơi lui nghỉ. Vua Trần Viện Tông về thăm, ngự bút tặng 3 chữ Thanh Hư Động khắc trên bia. Đây là ghi toàn bộ những cái quá trình của năm 2015 thì bia Thanh Hư Động được chính phủ công nhận là bảo vật quốc gia. Năm 1330 thì Đệ Tam Thánh Tổ Huyền Quang đã mở rộng chùa, lập ra cửu phẩm liên hoa. Năm 2017 thì công trình này đã được tôn tạo thành công, tạo lên điểm nhấn kiến trúc trong cảnh quan thanh tịnh linh thiêng của chốn Côn Sơn. Tòa cửu phẩm liên hoa gồm cây phẩm 9 tầng và nhà phẩm. Nhà phẩm thì được xây dựng hoàn toàn bằng gỗ lim, phố vàng tâm, đá xanh Thanh Hóa, ngói mũi hài phục chế và hàng nghìn viên gạch Bát Tràng. Với kết cấu 3 tầng, 12 mái, cả công trình thì rất là đẹp và như một bông sen thanh thoát. Còn tòa cửu phẩm liên hoa hình bát giác 9 tầng thì cao 10m3 với những chi tiết chạm trổ điêu khắc tinh xảo, và tất cả đã tạo lên một công trình rất là độc đáo của Phật giáo và duy nhất ở Việt Nam. Theo tương truyền, chùa Côn Sơn được mệnh danh là nơi linh thiêng bậc nhất của cả nước. Ai có lòng thành khẩn cầu sẽ liền được ứng nghiệm. Thì mình cũng sẽ vào đây để làm lễ, rồi lại review tiếp ở phía sau. Phía sau hai bên tả hữu là tượng Phật các vị La Hán. Đây là như là 18 vị La Hán. Hai bên này bưởi sai quá. Ôi, hoa nhài nở trắng xóa. Ghé vãn cảnh chùa Côn Sơn ấy, thì ngoài các cái công trình đặc sắc thì chúng ta sẽ còn có cơ hội tìm hiểu về giếng ngọc. Giếng ngọc thì tọa lạc ở chân núi Kỳ Lân và trên đường lên bàn Cờ Tiên. Phía sau là Đăng Minh Bảo Tháp, nơi đặt xá lị của Huyền Quang Tôn giả. Nằm ở vị trí cao hơn mái ngói của chùa Côn Sơn, nhưng mà mùa nào thì giếng ngọc cũng đầy nước. Và người xưa thì quan niệm rằng giếng ngọc là huyết mạch của núi Côn Sơn, và đây chính là mắt của Kỳ Lân. Đây không chỉ là nguồn nước quý của di tích mà còn là điểm tham quan mang rất là nhiều giá trị về tâm linh. Phía sau chùa Côn Sơn là một khu mộ tháp, và lớn nhất là Đăng Minh Bảo Tháp, được xây dựng bằng đá xanh, cao 3 tầng, và ở phía trong thì đã được đặt xá lợi của tượng Thiền sư Huyền Quang, nằm ở sườn núi Kỳ Lân. Từ khu vực giếng ngọc này men theo các bậc đá để lên bàn Cờ Tiên. Để leo lên trên đỉnh núi thì cũng là một thử thách rất lớn đối với rất nhiều người, bởi vì có những chỗ thì đá rất dốc dựng đứng, và leo lên đỉnh bàn Cờ Tiên thì cũng mất tầm hơn 1 giờ đồng hồ. Trên đỉnh núi thì chúng ta sẽ bao quát hết một dải núi non trùng điệp.
Quan Thiam Bồ Tát Côn Sơn. Mình sẽ xem có cái gì là đặc biệt à. Tượng Phật Bồ Tát tọa thiền đài sen được tặng bằng chất liệu gọc quý nặng 4 tấn, cao 1,75 m. Ngự trên lầu dưới chân núi Côn Sơn. Ở bên khoảng 200 m sẽ là đền thờ Nguyễn Trãi. Và đi lên đây 1.300 m thì đó là bàn cờ tiên. Động Thanh Hư Động là 50 m. Đền thờ Nguyễn Trãi. Đền thờ Nguyễn Trãi 150 m. Đền thờ Trần Nguyên Đán 250 m. Lên nhà Nguyễn Trãi 300 m. Suối Côn Sơn 100 m. Nhạc Ngũ Linh Từ 800 m. Giờ thì chúng ta sẽ cùng đi ngược lên để đến với đền thờ Trần Nguyên Đán. Đền thờ Trần Nguyên Đán thì nằm ở phía trên của đền thờ Nguyễn Trãi, gần thượng nguồn của suối Côn Sơn. Ông là ông của Nguyễn Trãi và là người đã nuôi dạy Nguyễn Trãi trưởng thành tại núi Côn Sơn. Ông đã cùng vợ xây dựng công trình kiến trúc trong núi, và Thanh Hư là một công trình quy mô hoành tráng với nhiều hạng mục kiến trúc hòa với thiên nhiên. Khi ông tạ thế thì vua Trần nhớ công ơn của ông nên đã hạ lệnh lập đền tạc tượng vị tướng quốc tại Côn Sơn. Bài minh bia Thanh Hư ở Côn Sơn do Trần Nghệ Tông ngự chế. Giờ thì mình sẽ vào lễ ở đền thờ Trần Nguyên Đán. Tiếp theo đây là 50 m nữa chúng ta sẽ đến thăm lên nhà của Nguyễn Trãi. Tấm bia này ghi toàn bộ bằng chữ Hán. Có lẽ mình sẽ dịch lại sau, chắc nhờ bác Google dịch lại. Tướng công họ Trần, húy là Nguyên Đán, hiệu Băng Hồ, quê ở Nam Định. Đây là toàn bộ đi lại về Trần Nguyên Đán. Có một cái cầu bắc ngang qua dòng suối khá là dài, khá là đẹp và yên tĩnh. Đền thờ danh nhân văn hóa Nguyễn Trãi. Đây là một công trình trọng điểm trong khu Côn Sơn, di tích lịch sử đặc biệt quan trọng của đất nước, được khánh thành vào tháng 9 năm 2002. Đền được xây dựng dưới chân núi Ngũ Nhạc liền với núi Kỳ Lân, có kiến trúc theo truyền thống. Con suối Côn Sơn chảy từ Bắc xuống Nam, uốn lượn từ phải qua trái, ôm đến khu đền, tạo nên một khung cảnh rất là trữ tình. Và đặc biệt là trong tam quan thì có một pho tượng Nguyễn Trãi được đúc bằng đồng, cao đến 1,4 m và nặng 600 kg. Ngôi đền này chính là biểu hiện to lớn của lòng biết ơn và sự trân trọng của nhân dân ta đối với người anh hùng của dân tộc Nguyễn Trãi. Ngày 30 tháng 9 vừa rồi vừa là ngày 581 năm ngày mất của anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi. Bên phải đây là nhà khách. Hai bên đây là nhà khách. Giờ thì mình sẽ vào lễ ở đền thờ Nguyễn Trãi. Thành vô hạn với Tổ quốc, Trần Quốc Tuấn đã góp phần lớn lao vào việc tổ chức kháng chiến thắng lợi. Thiên tài quân sự của ông đã được khẳng định về mọi phương diện, lý luận và
bài ký bia đền Dược Sơn Vạn Yên. Ở đây có cái chi tiết là có một cái giếng cổ nước ngọt, nó rất thơm. Còn đây là bia vô đề các bậc anh hùng hào kiệt trung thần nghĩa sĩ xưa nay. Có ai không phục ngưỡng mộ đền Kiếp Bạc nên thường đến lễ bài cúng tế. Lập bia vào đầu đông năm Tân Dậu Liên Hiệu Khải Định thứ 6, chi phủ kinh môn Đào Hữu Quý phụng soạn. Toàn bộ bằng chữ nho mà cũng lâu lắm mờ hết. Vì là thời gian có hạn nên là tôi cũng xin phép được kết thúc video chùa Côn Sơn tại đây. Hẹn quý vị và các bạn ở phần 2 đền Kiếp Bạc. Và có một ngày nào đó đầy đủ thời gian tôi sẽ review kỹ hơn về chùa Côn Sơn. Xin chào và hẹn gặp lại.